cái tướng mạnh này, cái biết đó nó khắp không gian, khắp thời gian, không có cái nào không biết. And once, because this wisdom is both based on time space, so once it reveals, we know anything. I think it's clear to you. Bởi vậy một người không có thể đồng thời hiện hai cái biết. Because there cannot be the knowledge of the brain and the wisdom of our nature together. Bây giờ hiện cái biết của bộ óc thì cái biết của chân tâm hiện không được. If we use the knowledge of the brain, then the wisdom of our Buddha nature cannot reveal. Muốn cái biết của chân tâm hiện lên thì phải ngưng cái biết của bộ óc. In order to let the wisdom of our Buddha nature reveal, we have to seize the knowledge of our brain. So it's means one or two choice. We cannot have both together. Nhưng mà cái biết của chân tâm hiện lên, mặc dù cái biết của bộ óc không có nhưng mà cũng làm việc được. Once the wisdom of our Buddha nature revealed, even we don't have used the knowledge of our friend, we still can accomplish things. Thì cũng như câu hành thiền đó. Like the example he showed before. Yes. Sure. I think the master should explain, give more, example why we utilize this method to achieve the knowledge, like the emptiness. Cho ví dụ cái không á, thưa sư phụ. Yeah, yeah. Would help. Yes. To understand. Yeah. Cái nhà Phật nói tới chữ không á khác hơn cái chữ không của người đời. Now the master explained a little bit about the emptiness. The emptiness in the Buddha Dharma is different than the ordinary emptiness, ordinary meaning of the emptiness. Cái chữ không của người đời đó thì cho là không còn cái gì hết. The ordinary meaning of the emptiness means there's not a thing, there's nothing. Còn cái chữ không của nhà Phật á là do không mới hiện bại cái dụng. But the emptiness of the Buddha Dharma means because of the emptiness, the function of the Buddha nature can reveal. Cũng như cái tách này đó, nếu mà cái tách này mít hết á, không có không á, thì cái tách này là tách chết. For example, if this cup, there's no emptiness in this cup, then we cannot use it. Vì nó không, cho nên nó mới gắn bài cái dụng mà đựng nước, đựng cà phê được. So the emptiness of this cup reveals the function of the function of the cup. Because it is empty, we can use it to pour whatever it is. Cũng như cái nhà này, nếu mà không có cái không á, thì làm sao mà ngoài lai được? Example, this house, if there's no empty space, right? How can we live in? Cho nên á, cái không rộng chừng nào á, thì cái dụng nó lớn chừng ấy. Therefore, the emptiness, the more emptiness there is, the more the function revealed. Đối với Phật Thích Ca đó, cái dụng nó vô lượng vô biên đó là tại nó không tới cùng tục, là không còn cái gì để không nữa. Because the Sakyamuni Buddha realized his emptiness infinitely, therefore his function also is infinitely. Còn mình á, hiện ra cái dụng không được là tại nhét đủ thứ đầy nhét, cũng như tham sân si rồi đó.
But now we cannot reveal our intrinsic function in our Buddha nature because of many things in our mind right now. For example, like greedy or temper, for example, ignorance. Cho nên cái việc tham thiền đó là nhờ cái nghi tình là cái chổi automatic đó để quyết cho nó không. So now we meditate. This kind of meditation to use a feeling of doubt as a proof to sweep out all the trivial things out. Quyết không được một chút thì hiện ra cái dụng được một chút. So the more we sweep out the emptiness, we sweep out all things in our mind, the function in our Buddha nature will reveal itself. Quyết không nhiều hơn thì cái dụng nó hiện lên nhiều hơn. The more we wipe out, the more the function reveal it. Cho nên cũng như câu hành thiền nó quyết không được một chút thì hiện ra cái dụng nào nó. It's like he swept out and her function in her Buddha nature revealed, so she can do things. Cái Trung Quốc Anh á cũng quyết không được một chút thì nó chụp được cái banh á, khỏi cần qua ông. And the more we meditate, the more the function in our Buddha nature will reveal because of this emptiness. Đi về nữa là để kinh hành. Xin thầy dạy cho biết cách kinh hành trước. So to almost an hour and a half, and here the general ideas and the way we apply the method. And the next step, you will explain how we apply the meditation when we're working in order to change our position a little bit. And usually you have a half an hour to walk around and then half an hour sit down and meditate. Although we are walking or sitting, we also keep the down in our mind. So I suggest the master will explain one more time shortly so we apply the way of working. Và thế này bây giờ xin thầy dạy cho những cách đi. Bây giờ á, cái ly á thì nó đi tự nhiên á, ha. Thì mình tức là buông xuống hết á, nó đi tự nhiên mà ở trong bụng thì hỏi có phải đạo. We just walking naturally and ask in our mind the Buddha. There's no specific way. Lúc ngồi á thì cũng hỏi có phải đạo, mà khỏi muốn kích già cũng được, khỏi kích già cũng được, muốn lễ sao chỉ là có trong tâm mà có hỏi có tham là được. When sitting, we can sit in whatever position we feel comfortable. The key point is just asking our mind the sentence to be right, to be without. That's the key point. So is this clear to all of you? So he said that when we're walking, the most important thing is we keep it down. We walk in a relaxed way. And even when we're sitting, we can sit in the lotus position or any kind of position you feel relaxed. That's all. And right now, please stand up. Put two sentences to give rise to a feeling of doubt. That's part. Cũng như mà thẳng mình lễ vậy cũng được nữa. Yeah, whatever. Tức là không có. If you feel uncomfortable, just stretch out. Như Lục Tổ nói đó, cái đạo vô tâm ngộ chứ không phải ở trong cái thân ngộ. As the sixth patriarch said, to realize the nature by our mind, not by our body. Cả đều
chú trọng cái nghi đó. Pay attention to the feeling of doubt. Còn cái thân này á, lúc làm cái gì cũng được hết, cái hành thức nó không có. We don't pay too much attention to the outer appearance. We can do anything, but pay attention to the feeling of doubt in our mind. Mà khi ngồi lúc mà cái vọng tưởng nhiều á thì mở mắt lớn. If there's a lot of thought in our mind, open the eye. Không, cái vọng tưởng nhiều là nhắm mắt á. Oh, sorry. When there's a lot of thought in our mind, close your eye. Khi mà hôn trầm á, buồn ngủ á thì mở mắt. If we feel sleepy, open the eye. Khi mà không có hôn trầm, không có vọng tưởng á thì mở ý á, mở nữa. If there's neither dispersion or sleeping, just half, close half. So we really can practice the phrase there's nothing to be afraid, there's nothing to gain, and there's nothing to ask for, because everything is already in our Buddha nature. Nếu mà mình thực hành được mà vô số đắc, vô số cầu, vô số sợ đó, thì cái tâm mình là tự nhiên được an vui á, không có phiền não. If we really can practice, there's nothing to be afraid, there's nothing to ask for, and there's nothing to gain, then our mind will be calm and we will feel happy. Vì mình mà không có cầu, không có sợ đó, thì ở trong cái hoàn cảnh nào đó mình cũng không có phiền não. Because there's nothing for us to be afraid, there's nothing for us to ask for. So in whatever position, there's no defilement or sorry or suffering. Nhưng mà muốn thực hành được mà cái vô số đắc, vô số cầu đó, vô số sợ đó, thì cần phải tin tự tâm đầy đủ. But to practice, there's nothing to be afraid, there's nothing to be gained, there's nothing to ask for. We need to trust our nature or our Buddha nature. Cho nên tôi nói cần nhất là phải tin tự tâm. Therefore, the master said, the most important thing is to trust our nature. Nếu mà mình không có tin tự tâm á, thì cái tâm cứ muốn hướng ra ngoài lấy tình cầu á, là muốn đắc được cái gì, đắc không được cũng phiền não, mà đắc được á, thì sợ mắt nó cũng phiền não. If we don't trust our Buddha nature, then we just follow our habit to go outwardly to seeking something, to gain something. Now even if we can get it, there's still suffering because we are afraid to lose it. And if we cannot get it naturally, there's a suffering.